chính trong tuần. Ngân hàng Trung ương châu Âu thông báo nâng lãi suất thêm 50 điểm cơ bản để đối phó với lạm phát. Đây là lần đầu tiên châu Âu tăng lãi suất sau 11 năm và mức tăng mạnh hơn dự báo. Chuyên gia Vina Capital dự báo GDP quý 3 kỳ vọng đạt 10% sẽ là chất xúc tác quan trọng để các nhà đầu tư đổ tiền vào thị trường chứng khoán Việt Nam. Dư nợ cho vay margin giảm khoảng 50.000 tỷ, từ mức 200.000 tỷ trong quý 1 xuống khoảng 150.000 tỷ trong quý 2. ADB giữ nguyên dự báo GDP Việt Nam năm nay và năm sau, lần lượt tăng 6,5% và 6,7%. CPI Việt Nam được dự báo sẽ tăng 3,8% năm nay và 4% vào năm sau. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, thưa quý vị, trong tuần qua, Vina Capital đã đưa ra dự báo là GDP quý 3 sẽ đạt ở mức rất cao là 10%. 10% có thể là mức tăng trưởng rất cao. Vâng, và thưa anh Hoàng thì anh có nhận xét như thế nào về tính khả thi của dự báo này ạ? Theo đánh giá của cá nhân mình thì dự báo của Vina Capital là hoàn toàn hợp lý thôi. Và thực tế rằng GDP quý 3 có thể còn đạt mức cao hơn cả 10% nữa cơ. Lý do là bởi vì trong quý 3 năm ngoái thì chúng ta đã chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch Covid-19 và đã có mức tăng trưởng âm là âm 6,17%. Do đó thì cái mức giá trị tuyệt đối, tức là mức nền của GDP quý 3 năm ngoái sẽ là rất thấp. Bên cạnh đó thì tăng trưởng lợi nhuận của các doanh nghiệp trên sàn chứng khoán trong quý 3 năm ngoái thì cũng ở mức thấp nhất kể từ năm 2021. Trong đó thì mình nhớ có rất nhiều mã đã có lợi nhuận âm trong quý 3 năm ngoái do chịu ảnh hưởng của giãn cách xã hội và phong tỏa. Do đó thì gần như là chắc chắn trong quý 3 năm nay, tăng trưởng GDP và tăng trưởng lợi nhuận của các doanh nghiệp trên sàn sẽ ở mức rất là cao. Chứng khoán thì thường đi trước nền kinh tế khoảng tầm từ 3 đến 6 tháng. Và hiện tại thì mùa báo cáo tài chính quý 2 gần như là đã xong hết rồi. Và giờ là thời điểm để chúng ta kỳ vọng vào cái mùa báo cáo tài chính quý 3. Với kỳ vọng là lợi nhuận quý 3 của các doanh nghiệp trên sàn sẽ tăng trưởng cao thì chúng ta hy vọng rằng diễn biến của thị trường chứng khoán trong quý 3 sẽ hết sức là tích cực. Vâng, xin cảm ơn anh. Và tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết diễn biến thị trường chứng khoán trong tuần qua được không ạ? Trong tuần qua thì thị trường mặc dù đối mặt với một số rung lắc nhất định trong 2 ngày đầu tuần, tuy nhiên thì đã trong xu thế tăng trở lại trong 3 ngày cuối tuần. Tổng kết tuần thì VN Index tăng 15,5 điểm, tương đương với mức tăng là 1,3% và đã áp sát cái vùng kháng ngự tâm lý tại ngưỡng 1.200 điểm. Có thể nói là tất cả các nhóm ngành đều tăng điểm trong tuần qua. Trong đó thì tăng mạnh nhất là nhóm dầu khí, công nghệ, hàng tiêu dùng và nhóm xây dựng. Thanh khoản đã tăng trở lại với mức tăng là 12,5% so với tuần trước sau 4 tuần suy giảm liên tiếp, trong đó đặc biệt tăng mạnh tại nhóm công nghệ, dược phẩm và dịch vụ tiêu dùng. Vâng, vậy không biết là khối ngoại trong tuần qua có còn bán dòng không ạ? Và diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào thưa anh Hoàng? Trong tuần qua thì rất đáng tiếc khối ngoại vẫn tiếp tục bán dòng. Tuy nhiên thì điểm tích cực đó là giá trị bán dòng của khối ngoại đã giảm khá là mạnh, chỉ còn 398 tỷ thôi. Các mã được mua nhiều là GAS, Vinamilk và VND. Trong khi đó các mã bị bán nhiều nhất là quỹ ETF VN Diamond, FPT và Vinhome. Lãi suất và tỷ giá đều tăng lên trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng 44 điểm cơ bản lên mức là 1,15%. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm tăng 20 điểm cơ bản lên mức là 2,7% một năm. Tỷ giá tiếp tục tăng 30 đồng lên mức là 23.250 đồng và 23.560 đồng cho chiều mua và bán. Và đây đã là tuần tăng thứ 6 liên tiếp của tỷ giá. Vâng ạ, vậy trong tuần này sẽ có những thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh Hoàng? Trước hết thì trong ngày 26 và 27 tới thì Fed sẽ tiến hành họp chính sách để quyết định về việc tăng lãi suất như thế nào. Và hiện tại thì có một thông tin tiêu cực và một thông tin tích cực cho việc tăng lãi suất của Fed. Trước hết là sau khi Fed công bố lạm phát tháng 6 với mức tăng kỷ lục là 9,1% so với cùng kỳ thì đã có rất nhiều chuyên gia đánh giá rằng Fed có thể sẽ tăng lãi suất ở mức kỷ lục là 1% trong cái kỳ họp lần này. Tuy nhiên thì sau khi chứng kiến giá dầu cũng đã giảm mạnh trong thời gian qua từ mức là 120 đô một thùng xuống chỉ còn khoảng tầm 103 đến 105 đô một thùng như thời điểm hiện tại thì cũng đã có nhiều chuyên gia nhận định rằng Fed có thể sẽ chỉ tăng lãi suất ở mức khoảng tầm 0,75% trong cái đợt họp lần này thôi. Tuy nhiên thì trong đợt này dù Fed có quyết định tăng lãi suất bao nhiêu % đi chăng nữa thì chúng tôi cũng tin tưởng gần như là chắc chắn rằng đây sẽ là lần tăng mạnh lãi suất cuối cùng của Fed trong năm nay.
Và do đó thì sau khi Fed chính thức tăng lãi suất thì chúng ta cùng kỳ vọng rằng cái tin xấu cuối cùng thì đã được công bố, nỗi lo cuối cùng của thị trường cũng đã được gỡ bỏ và qua đó giúp cho thị trường chứng khoán tăng điểm trong quý 3. Ngoài ra thì trong ngày thứ 6 tới, các cái mã mô phỏng chỉ số ETF tại Việt Nam sẽ phải hoàn tất tái cơ cấu danh mục. Các mã được kỳ vọng mua nhiều là các mã ngân hàng và chứng khoán như là VIB, SHB, VPBank, ACB, MBB, MSB, Khang Điền, HCM, VND và SSI. Trong khi đó thì các mã được kỳ vọng sẽ bị bán ra nhiều, đó là VIX, PNJ, RI và CTG. Vâng, xin cảm ơn anh. Vậy không biết là với diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi thì anh nhận định thị trường trong tuần này sẽ như thế nào ạ? Trong tuần qua thì VN Index đã vượt qua cái đường viền cổ để xác nhận là đã vượt qua xu hướng downtrend rồi. Tất nhiên là vượt qua cái xu hướng downtrend thì không có nghĩa là thị trường sẽ quay trở lại cái xu hướng uptrend, mà hoàn toàn là VN Index có thể sẽ chỉ đi ngang trong một cái biên độ lớn nào đó thôi. Tuy nhiên đi ngang thì vẫn còn tốt hơn là downtrend, đúng không ạ? Và chúng ta vẫn có thể tìm kiếm những cái cơ hội đầu tư trong một cái xu hướng sideways dài hạn của thị trường trong khoảng tầm 1,5 năm tới. Về xu hướng trung hạn trong khoảng tầm 2 tháng tới của VN Index thì nhà đầu tư có thể xem lại các cái bản tin gần đây của chúng tôi để thấy rằng chúng tôi vẫn giữ quan điểm rằng VN Index sẽ hồi phục về vùng khoảng 1.300 điểm trong khoảng tầm từ 1,5 đến 2 tháng tới. Còn bàn về câu chuyện ngắn hạn của tuần này thì tuần trước VN Index đã cho thấy một số các cái dấu hiệu khó khăn tại vùng 1.200 điểm. Tuy nhiên thì theo quan điểm chúng tôi, nhà đầu tư cũng không cần phải quá lo lắng vì hai lý do sau. Thứ nhất là thanh khoản của ngày thứ 5 và ngày thứ 6 thì đều giảm so với ngày trước đó. Và điều này cho thấy rằng cái áp lực bán hiện tại cũng không phải là quá lớn nữa rồi. Và điểm thứ hai là trong những cái giờ phút khó khăn nhất của thị trường thì chúng ta vẫn nhìn thấy được một vài các cái cổ phiếu như là Masan, Sabeco, BCM, GAS, MWG để nâng đỡ cho chỉ số. Và điều này cho thấy rằng dường như là vẫn còn một bộ phận nhà đầu tư lớn nào đó đang có ý muốn là cho thị trường đi lên. Do đó thì theo quan điểm của chúng tôi, thị trường trong tuần này sẽ tiếp tục tích lũy trong 3 ngày đầu tuần để chờ một thông tin tăng lãi suất chính thức từ Fed và sau đó mới có thể cởi bỏ hết những cái nỗi lo và tăng điểm trong 2 ngày còn lại của tuần. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.